Buổi sáng sớm, Kim Thiện Giao và hai nhóc thì nhìn chằm chằm vào cái đùi heo. Mỗi người một vẻ mặt. Thịt ngon thế này sao lại có giòi rồi? Tiểu Di ơi, thịt có giòi thế này còn ăn được không? Kim Thiện Giao lại bắt đầu buồn phiền. Đây là lễ vật bái sư ta chuẩn bị cho phu tử mà, sao tự dưng lại thối thế này? Biết là dễ hỏng như thế thì ta đã dùng linh lực để bảo quản rồi. Giờ thì hay rồi, lại chậm thêm một ngày trên con đường đỗ trạng nguyên của bọn trẻ. Tiểu Di ơi, thịt này còn dùng được không? Không cần nữa, để ta lên núi săn cái mới. Mạnh An Từ âm thầm thở phào nhẹ nhõm. Dù cậu bé cũng tiếc cái đùi heo, nhưng bắt cậu và giòi cùng ăn một miếng thịt thì đúng là không tài nào nuốt nổi. Sau vụ Mạnh An Từ định nghĩ quẩn, quyết tâm của Kim Thiện Giao càng thêm mãnh liệt. Nhất định trong 8 năm phải nuôi hai đứa trẻ thành rồng thành phượng. Một con lợn rừng đã không còn đủ để thỏa mãn cô nữa. Cô muốn triển khai kế hoạch lớn, đã làm việc lớn thì nhất định không được mang theo trẻ con. Thế là cô nói với hai đứa nhỏ, lát nữa ta sẽ gửi hai đứa sang nhà bà Lý hàng xóm. Hai đứa ở nhà đợi ta nhé. Tiểu Di, dì lên núi một mình con không yên tâm đâu. Tiểu Di, chúng con sẽ ngoan ngoãn đợi dì về. Ngoan lắm, ở nhà đợi dì nhé. Dì về sẽ mang đồ ngon cho hai đứa. Mạnh An Từ gật đầu lia lịa, khuôn mặt nhỏ nhắn cười tươi rói. Kim Thiện Giao đưa hai đứa sang nhà bà Lý hàng xóm. Thím à, làm phiền thím trông hộ cháu nhé. Có gì mà phiền với không phiền. Hàng xóm láng giềng giúp nhau một tay là chuyện thường mà. Cháu lên núi cẩn thận nhé. Cháu biết rồi thím. Kim Thiện Giao tạm biệt hai nhóc tì, để chó và mèo ở lại trông chừng, còn mình thì một mình lên núi Bạch Đầu. Ở một diễn biến khác, Mạnh Hồng Đức tập hợp vài người dân làng thân thiết, được thợ săn già dẫn lên núi Bạch Đầu. Trên núi Bạch Đầu, Kim Thiện Giao nằm dưới bóng cây, tận hưởng khoảnh khắc một mình ngắn ngủi. Thấy thời gian đã hòm hòm mới đứng dậy thi triển pháp thuật. Linh lực dần tụ lại trong lòng bàn tay, sau đó bị cô đột ngột đánh lên bầu trời. Rất nhanh sau đó đã thấy những con hoãng, lợn rừng, hiêu sao, thỏ rừng, hổ dữ, gấu đen lũ lượt chạy về phía cô. Khóe miệng Kim Thiện Giao nhếch lên một nụ cười. Thịt hoang có thể ăn được, hiêu sao có thể bán lấy tiền. Nghe nói ra hổ là đáng giá nhất. Những con vật này ta sẽ thu phục hết. Nghĩ đoạn, linh lực trong tay nhanh chóng mở rộng. Gà rừng, thỏ rừng ngã rạp dưới chân cô. Đột nhiên tiếng sét lớn vang dội trên bầu trời. Không xong rồi, là lôi phạt. Cô dùng linh lực tạo lớp bảo vệ trước tia sét, nhưng nó vẫn bổ thẳng vào đầu Kim Thiện Giao. Một màn sấm chớp đùng đoàng. Cô bị đánh cho cháy xém bên ngoài, mềm nhũn bên trong. Những con mồi tự dẫn xác đến bỗng sực tỉnh, hoảng hốt bỏ chạy tán loạn. Kim Thiện Giao, cô súng trần báo ơn, mà dám lạm dụng linh lực, sợ Tuần Thiên Kính không tìm thấy cô hay sao? Nếu vì lỗi của cô mà làm lộ thân phận của ta và cô thì hừ. Lão phu cùng lắm là bị phạt vì giám sát không nghiêm, rồi đi hối lỗi thôi. Còn cô, tu luyện mấy ngàn năm khổ cực, chắc chắn sẽ đổ sông đổ bể hết, bị tống vào luân hồi còn là nhẹ đấy. Từ hôm nay trở đi, thu hồi hết thần thông cho ta, lau mà báo ơn cho tử tế. Bụng Kim Thiện Giao chuyển đến cơn đau. Kiểm tra mới phát hiện, linh đan vậy mà bị đánh nứt một đường nhỏ. Lão già Thái Thượng lão quân đáng xử lý kia, dù sao chúng ta cũng quen biết cả ngàn năm rồi. Vậy mà lão nỡ dùng sét đánh ta, ta chủ là uống nước thì bị bay màu, đi đường thì bị ngã đăng xuất vĩnh viễn. Sinh con trai không có lỗ nhị, sinh con gái không có cửa mình. Cô vừa mắng xong mới được một lát, sao lại trở nên thô tục như vậy? Dầm, lại một tia sét nữa, không chạy đi đâu được mà bổ xuống. Tình cờ cảnh này lại bị Mạnh Hồng Đức vừa lên núi nhìn thấy. Á ha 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 ha, đúng là của báo nhãn tiền. Trời xanh chẳng bỏ qua cho ai bao giờ. Kim Thiện Giao à Kim Thiện Giao, cô làm nhiều việc ác quá mà, đến ông trời cũng không nhìn nổi nữa rồi. Kim Thiện Giao bị sét đánh cho tóc tai bù xù, trông chẳng khác gì cái ổ gà. Nghe thấy tiếng chửi rủa của Mạnh Hồng Đức, cơn giận của cô đã lên đến đỉnh điểm. Ta đường đường là một cái cây cổ thụ tu luyện thành thần, thiên đình bắt nạt ta, phàm nhân cũng bắt nạt ta, thật sự coi ta không có tính khí gì sao? Kim Thiện Giao lao tới chộp lấy Mạnh Hồng Đức, bóp chặt lấy cổ hắn, ý định xử lý thoáng hiện qua mắt. Dì nhỏ nhà họ Mạnh ơi, miệng hắn hỗn thì dì cứ tha cho hắn đi. Kim Thiện Giao coi như không nghe thấy gì, ngón tay dần dần siết lại. Cơn đau từ bụng truyền đến, vết nứt trên linh đan càng to hơn. Kim Thiện Giao không cam tâm dừng tay tại đây, thế là tát cho hắn một phát ngất xỉu luôn, rồi nhặt gà rừng thỏ rừng đi xuống núi. Những người đi cùng nhìn nhau ngơ ngác, không ai dám nói chuyện với Kim Thiện Giao, cũng chẳng ai dám lại đỡ Mạnh Hồng Đức. Hai nhóc tì nhà họ Mạnh ngồi ngoài sân, bên cạnh là một con mèo và một con chó, bốn cặp mắt cùng nhìn về hướng núi Bạch Đầu. Kể từ khi sấm nổ trên trời, chó và mèo đã không chịu ở trong sân nữa rồi. Nếu không phải vì có hai đứa trẻ ở đây, có lẽ chúng đã lao thẳng lên núi rồi. An Từ, em xem kia có phải Tiểu Di không? Chắc chắn rồi, lúc dì ấy mới đến nhà mình, tóc cũng rối như cái ổ gà thế kia mà. Chuyện này là sao nhỉ? Chỉ là lên núi thôi mà,
Sao lại để bản thân ra nông nỗi này? Không đợi hai nhóc tỳ đứng dậy, chó và mèo đã lao tới trước. Chúng lo lắng xoay quanh Kim Thiện Giao sủa vang. Sao thế này? Chẳng phải bà đã vượt qua lối kiếp rồi sao? Sao lỡ trời vẫn còn đánh bà thế hả mẹ nó? Bị thương ở đâu rồi? Sắc mặt bà trông tệ quá. Lão già Thái Thượng Lão Quân không biết xấu hổ kia bảo ta lạm dụng linh lực. Đánh cho ta 2 phát làm nứt linh đan rồi. Gâu, tôi vốn đã trướng mắt lão rồi. Lão mưu mô, râu ra xùng xòa một đống. Rảnh rỗi là lượn lờ khắp tam giới. Chẳng khác gì mấy gã trẻ trâu đầu đường xó chợ. Bà cứ tịnh dưỡng cho tốt đi. Chuyện săn mồi trong nhà cứ để tôi lo. Thái Thượng Lão Quân nói trắng ra cũng được coi là một nửa sư phụ của Kim Thiện Giao. Lúc cô còn là một cái cây nhỏ, chính lão là người thỉnh thoảng lại tới thăm cô, dạy cô đọc sách 10 lần, giảng đạo và truyền thụ pháp thuật cho cô. Vốn dĩ cây ngân hạnh Kim Thiện Giao này rất vụng về, nhờ câu duyên xảo hợp mà sinh ra thần thức, được Thái Thượng Lão Quân độ hóa thành thần. Chỉ vì lão uống rượu làm hỏng việc, bỏ qua việc báo ơn của Kim Thiện Giao, khiến đạo nhân của này giúp cô thăng tiên thành công, nên giờ chỉ có thể dối trời qua biển để cô lén xuống trần giải quyết chuyện này. Giờ chúng ta tuy đã thăng tiên thành công, nhưng lại phải lén lút ở chốn phàm trần để báo ơn. Đợi khi quay về thiên đình, xem ta có cắn cho linh thú nhà lão đăng xuất không. Kim Thiện Giao và chó mèo giao tiếp bằng thần thức. Người ngoài căn bản không nghe thấy gì. Tiểu Di, sao Di lại ra nông nỗi này? Không cẩn thận bị sét đánh trúng thôi mà. Cái gì? Di bị sét đánh á? May mà không bị thương. Mau vào nhà tắm rửa cháy chút lại đi Di. Sau này trời mưa sấm sét Di cứ tránh xa xa ra nhé, để khỏi bị sét đánh trúng nữa. Chuyện gì nhỏ nhà họ Mạnh bị sét đánh, qua lời mắm muối của Mạnh Hồng Đức, chỉ một lát sau đã truyền khắp làng. Hơn nữa càng truyền lại càng gần với sự thật. Cô ta bây giờ đã lại yêu nghiệt rồi. Mạnh Vân Giao và Mạnh An Từ nghe xong mặt đỏ bừng vì tức. Tiểu Di đừng nghe họ nói bậy. Di mới không phải là yêu quái. Nếu ta thật sự là yêu quái trong truyền thuyết, thì hai đứa sẽ làm thế nào? Vậy thì con sẽ giấu Tiểu Di đi, không để bất cứ ai làm hại gì đâu. Trái tim cây cứng cỏi dường như đã khẽ rung động. Lúc bữa tối, Kim Thiện Giao lấy nửa con gà rừng từ dưới giếng lên. Cách bảo quản này là do bà Lý hàng xóm dạy cho. Dưới giếng mát mẻ nên gà rừng vẫn còn rất tươi. Mạnh Vân Giao ngồi bên bếp củi nhóm lửa. Kim Thiện Giao đang xào thịt rửa tay, thì nghe thấy nhà bên cạnh cãi nhau to, liền kéo Mạnh Vân Giao chạy ra ngoài xem. Mạnh An Từ đã leo lên đầu tường từ lúc nào. Kim Thiện Giao lấy cuốn sổ trị kẻ ác trong ngực ra, chằm chằm nhìn sang nhà họ Lý, tai dựng đứng lên nghe ngóng. Nhà họ Lý người thì đông, cứ cách vài ngày lại cãi nhau một trận. Lần này thì khác, là Điêu Tứ Nương kéo Mạnh Thiết Đầu sang gây sự. Lý Thúy Nương, sao con sú đản nhà chị dám giật tóc Thiết Đầu hả? Da đầu nó bị giật đỏ ửng lên rồi đây này. Con chị thì hay rồi, trốn trong nhà giả vờ không thấy à. Quy tắc cãi nhau số 28, khí thế phải đủ, giọng nói phải lớn. Rõ ràng là Thiết Đầu nhà chị cướp súng cao su của sú đản trước, lại còn đẩy sú đản nhà tôi nữa. Sao giờ lại thành lỗi của nhà tôi rồi? Quy tắc cãi nhau số 28 phần phụ, đối với loại chó điên đang nhảy dựng lên thì phải bình tĩnh. Đây gọi là bạo lực lạnh. Cướp súng cao su thì cũng không được giật tóc chứ. Nhóc nhà tôi bao nhiêu tuổi, nhóc nhà chị bao nhiêu tuổi, không biết nhường nó một chút à? Lớn hơn 2 tuổi là phải nhường chắc. Nói vậy thì chị cướp cả nhà tôi còn phải cười tươi đưa đồ chơi cho chị à? Kim Thiện Giao nhanh chóng ghi câu này vào sổ. Hai bên càng cãi càng nhanh, cô căn bản không có thời gian để xem tiếp, cúi đầu ghi chép đến mức không theo kịp nhịp độ. Tiểu Di ơi Tiểu Di, hình như nồi thịt khét rồi. Ui chu cha, nhét vội cuốn sổ vào ngực, rồi quay đầu chạy vào bếp. Vân Giao, An Từ, vào ăn cơm thôi. Dạ, hai nhóc tỳ lạch bạch chạy vào nhà. Kim Thiện Giao múc cho mỗi đứa một bát thịt đầy, còn mình thì cầm bút ghi lại chiến tích vừa rồi. Cuối cùng tổng kết, cãi nhau thì phát âm phải rõ ràng, miệng lưỡi phải nhanh, giọng nói phải vang, đừng bàn chuyện đúng sai, cũng đừng có đạo lý gì hết, vì đối phương sẽ chẳng thèm nghe đâu. Kim Thiện Giao cất cuốn sổ, hít một hơi thật sâu. Đi săn bán tiền là không ổn rồi, cô phải nghĩ cách khác để kiếm tiền thôi. Hai đứa nói xem làm gì thì kiếm được tiền nhỉ? Bán dược liều ạ. Lúc mẹ con bị bệnh, mời lang trung đến tận nhà mất 50 văn. Lang trung bốc thuốc mất 70 văn. Thằng thuốc rẻ nhất cũng 150 văn, mà chỉ uống được có 4-5 lần thôi. Đúng rồi, ta có thể hái thảo dược, hái nấm để kiếm tiền mà. Cỏ cây trên núi ta nằm rõ trong lòng bàn tay, lên đó chẳng khác nào vào sân nhà mình. Nói là làm, Kim Thiện Giao quyết định sáng mai sẽ đưa hai đứa nhỏ lên núi hái thuốc, tiện thể dạy cho chúng một ít kiến thức về dược lý. Một ngày nọ, Kim Thiện Giao đeo gùi trên lưng, dẫn theo hai đứa nhỏ vào núi Bạch Đầu. Mạnh Vân Giao cầm cuốn Bách Thảo Cương Mục tập đọc, định bụng sẽ vào núi đối chiều với cây cỏ. Lần này Kim Thiện Giao đi hơi xa, tiến thẳng vào sâu trong núi lớn. Vật hiếm thì mới quý, thứ gì càng ít thì càng đắt. Kim Thiện Giao nhanh chóng nhắm trúng một cây nhân sâm 100 năm. Cô chẳng cần tốn một đồng nào, chỉ một xẻng là đã đào được nhân sâm lên, tiện tay ném vào trong gùi, lại tiếp tục đi tìm cây tiếp theo.
Tiểu Di ơi, gì nhìn kia, là linh chi. Tiểu Di ơi, linh chi to thế này chắc bán được nhiều tiền lắm nhỉ. Linh chi trên 5 năm chỉ là gỗ thôi. Không đáng tiền đâu. Mạnh Vân Giao sững sờ đứng tại chỗ. Đột nhiên cả người bị Kim Thiện Giao nhấc bổng lên không trung. Tiểu Di, Di làm gì vậy? Mau thả con xuống. Tiểu Di ơi, con cũng muốn được bế cao cao. Bế cao cao cái gì chứ? Hai cái nấm đầu khỉ trên cây xuống cho ta. Tiểu Di ơi, Tiểu Di, đây là cái gì vậy ạ? Con sợ lắm, nó gọi là nấm đầu khỉ. Cũng là một loại nấm thôi. Thường ngày không dễ thấy đâu. Mạnh Vân Giao nghe thấy là nấm, đôi mắt lập tức mở to tròn xoe, lúc hái vô cùng cẩn thận. Bận rộn mãi cho tới tận trưa, ba người mới nhóm lửa bên bờ suối nướng thịt thỏ ăn. Tiểu Di ơi, sao trong sách này không có nhân sâm nhỉ? Con lấy nhầm sách rồi. Ta còn một cuốn bách thảo cương mục tập dược liệu nữa. Đợi về nhà ta đưa cho con nhé. Mạnh Vân Giao tiếp tục lật sách. Ngay sau đó đôi mắt bỗng sáng rực lên. Cái này con thấy rồi này. Cô bé chỉ vào một tấm hình ở ngay dưới đám lá rụng phía trước kia kìa. Kim Thiện Giao nhìn rõ tấm hình, chỉ vào phần chú thích đọc từng chữ một. Kiến Thủ Thanh, nhớ kỹ chưa? Kiến Thủ Thanh, con nhớ rồi ạ.